tưởng cho món tráng miệng thật đặc biệt. Mình sẽ giới thiệu với các bạn một món tráng miệng theo phong cách của Pháp với nguyên liệu cực kỳ đơn giản và cách làm cũng rất dễ dàng. Để làm món táo này, trước hết các bạn phải lấy được cái lõi táo ra. Và ở đây mình sẽ sử dụng một cái công cụ cực kỳ hiệu quả nhưng mà lại dễ tìm. Một cái ống nước. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món đường decor đẹp và cực kỳ đơn giản. Để lửa nhỏ, đường sẽ chảy ra thành caramel. Mình sẽ cho một chút dầu ra đĩa. Sau đấy bạn quét dầu vào một chiếc muỗng như thế này. Bạn hòa bột chiên vào trong một chiếc bát. Sẽ đổ một chút rượu rum. Bây giờ mình tiến hành đốt. Đốt táo bằng rượu rum như thế này sẽ tạo được hương vị hấp dẫn và mùi thơm thì cực kỳ quyến rũ. Sau khi đốt táo xong, các bạn cho lên táo một chút siro. Sau đấy các bạn có thể đặt một viên kem. Và chúng ta sẽ dùng miếng đường vừa rồi để trang trí lên. Các bạn lên ăn ngay khi táo còn nóng để giữ được vị ngon hoàn hảo nhất. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.